Tôi đã trở lại đây các anh chị. Before we talk about our products, let me share with you a true story that the BBC published in 2018. You can Google it and read about it as well. Trước khi mà bắt đầu vào cái phần sản phẩm của chúng ta thì tôi sẽ chia sẻ với các anh chị một câu chuyện mà BBC đã đưa đăng tin vào năm 2018. Các anh chị có thể kiểm tra cái thông tin này ở trên Google đúng không ạ? So the story goes like this. It's about a teenager. He's 14 years old. He lives in a middle class family in England. And the reason why I'm telling you it's in England is because there's plenty of food to eat there. They have perfectly medical care. But there's a story to this. Và cái câu chuyện này xảy ra ở nước Anh anh chị, với một cái cậu bé là 14 tuổi. Và các anh chị đều biết là nước Anh là một đất nước mà có rất là nhiều điều kiện để thức ăn rất là đầy đủ, cũng như là cuộc sống không thiếu gì và điều kiện y tế cũng rất là tuyệt vời, nhưng mà đã xảy ra cái câu chuyện rất là đáng tiếc này. So from age 0 to age 14, he's perfectly fine, perfect height, good weight, no problem. But at 14, he kept missing school because he's tired all the time. And so the parent had to take him to the doctor and said, "Doctor, my son is tired." So then the doctor give him B12 shot. And B12 is true. B12 is good for energy. So for those of you who are vegetarian, you cannot get B12 from fruits and vegetables. B12 comes from red meat. And so make sure you supplement. Cái cậu bé này thì từ năm 0 tuổi cho đến 14 tuổi thì phát triển rất là bình thường, kể cả về chiều cao, cân nặng và trí tuệ các anh chị. Nhưng mà đến năm 14 tuổi thì cậu bé thường xuyên phải nghỉ học là do bị ốm và thường xuyên phải đi khám bác sĩ. Và mẹ của cậu bé rất là lo lắng, đã đưa cậu bé đến khám ở bệnh viện, và bác sĩ khi mà hỏi thì đã tiêm cho cậu bé B12. Tại sao lại tiêm B12? Bởi vì B12 sẽ giúp chúng ta cung cấp năng lượng, đúng không ạ? Và đặc biệt là các anh chị mà ăn chay ấy ạ, thì chắc chắn là sẽ bị thiếu cái B12 này, bởi vì B12 không có trong rau củ quả mà chỉ có ở trong thịt đỏ thôi các anh chị. Nên là nếu mà các anh chị ăn chay thì các anh chị hãy đảm bảo là chúng ta phải bổ sung B12 hàng ngày các anh chị nhé. So he took the B12 shot and 6 months went by. He didn't get any better. In fact, his vision, he started losing vision and even losing hearing as well. So they took him to an eye doctor and an ear throat specialist. They did all these MRI scans, still didn't find anything wrong. Và sau 6 tháng thì cậu bé không có gì tiến triển, mà ngược lại là thị lực của cậu bé ngày càng giảm sút và thính lực của cậu bé cũng ngày càng giảm sút. Và bác sĩ đã kiểm tra rồi scan, bác sĩ mắt rồi bác sĩ thì tai mũi họng kiểm tra và scan toàn bộ nhưng cũng không tìm ra nguyên nhân tại sao. So they even thought he's crazy. So they sent him to a psychiatrist to talk to him. But he's fine. His mind is still healthy. There's nothing wrong with him. But at that point, he was legally declared blind. Và khi mà không tìm ra nguyên nhân gì thì bác sĩ lại chẩn đoán rằng có thể do vấn đề về thần kinh, thì đưa cậu bé đến khám thần kinh và bác sĩ tâm lý, nhưng cũng không hề khám ra là lý do tại sao, bởi vì trí tuệ của cậu bé rất là bình thường. Và các anh chị biết không, và đúng vào cái thời điểm đó thì cậu bé đã chính thức bị mù hoàn toàn. So then the doctor decided to ask him, so what exactly do you eat? Right? Looking at nutrition, what exactly do you eat? And then after school, what do you do? Your lifestyle. Và bác sĩ hỏi cậu bé rằng là con ăn gì hàng ngày, có phải là liên quan đến dinh dưỡng không ạ? Câu hỏi thứ hai bác sĩ hỏi là sau khi con đi học về, con chơi gì, con làm gì, có phải là phong cách sống không anh chị? 2 câu hỏi bác sĩ đang hỏi cậu bé. Lifestyle, he said after school he play video game. But what kid doesn't play video game? They don't go blind, right? So then the doctor asked about nutrition. Now the nutrition part is where it's important. Và cậu bé trả lời rằng là sau khi mà đi học ở trường về thì con chơi game anh chị.
Và làm gì có thiếu trẻ em nào thì cũng chơi game đúng không ạ? Nhưng mà có phải bị mù đâu đúng không ạ? Và đến phần này là phần dinh dưỡng thì ăn gì? Đây chính là cái phần mà ảnh hưởng nghiêm trọng nhất đến sức khỏe của cậu bé. So he's a picky eater. He doesn't like the texture of certain food. The only food he eats is white bread and French fry. Occasionally he'll eat a little sausage. Và cậu bé đến cái phần dinh dưỡng thì cậu bé này là một cậu bé rất là gọi là chọn các cái món ăn, không phải cái gì cũng ăn, biếng ăn đúng không ạ? Và cậu bé rất là không thích ăn những cái món ăn mà có nhiều xơ ấy ạ. Thế nên là cậu bé chỉ ăn bánh mì trắng và khoai tây chiên, thỉnh thoảng thì ăn thêm các cái loại sauce, đúng không? Các cái loại tương để mà ăn cùng. So the doctor said, Bingo, let's go do blood tests and test all the vitamins and all the minerals and let's see where you stand. Và bác sĩ bảo đây rồi, đã tìm ra bingo đúng không ạ? Là bây giờ chúng ta sẽ đi xét nghiệm máu của cháu, xem là cháu đang có những cái loại vitamin, khoáng chất gì ở trong máu. And oh my God, the result was critical. He was lacking everything, all the vitamins, all the minerals. Và thực sự là rất là bất ngờ và rất là đáng tiếc, đó là khi mà có kết quả thì cậu bé đã thiếu toàn bộ các cái loại vitamin và khoáng chất cần thiết ở trong máu các anh chị. So the doctor, prescribed supplementation. So he's been taking the supplement for 6 months, and then he went back to see the doctor. And the good news is his eyesight didn't get worse, but it didn't get better. Và sau đó thì bác sĩ đã kê các cái sản phẩm mà cậu bé phải bổ sung các cái loại vitamin và khoáng chất. Và sau 6 tháng thì thực sự là rất là đáng mừng, đó là cậu bé cái gọi là cái thị lực của cậu bé thì không bị tồi tệ đi nữa, nó đang tạm dừng ở cái chỗ đó. Tuy nhiên nó chưa được cải thiện nhưng nó đang không tồi tệ đi. So vitamins and mineral and nutrition in general, it can fill the gap that is missing from the diet, like missing from what the kids eat. But it's not a magical pill. It can't reverse the harm that's already done. Và các anh chị, chúng ta thấy rằng là những cái thực phẩm bổ sung vitamin và khoáng chất ý, thì nó sẽ giúp cho chúng ta bổ sung những cái sự thiếu hụt về các cái vitamin, khoáng chất, các cái dinh dưỡng cần thiết cho trẻ trong cái bữa ăn hàng ngày của con mình. Nhưng không có nghĩa rằng là những cái viên đó có thể cứu rỗi được toàn bộ tất cả cái cuộc sống cũng như sức khỏe của con cái chúng ta, mà chúng ta cần phải chăm sóc hàng ngày thật là đầy đủ. And the sad part is in 2019, the year after that, there was another story that comes out about an 18-year-old boy. And he was having the same problem. Ever since he was 2, he only liked to eat chips and drink milk. But that's it. Those are the only 2 things he eats. He refused to take medicine, refused to take supplement. Và vào năm 2019 thì lại một câu chuyện giống như vậy xảy ra. Và đây là một cái cậu bé 18 tuổi và 2 cái món ăn mà cậu ấy thường ăn hàng ngày đó chính là gọi là chips, đúng không ạ? Là bim bim và chips and milk. Và sữa, đúng không ạ? Chỉ có ăn bim bim và sữa, chỉ có ăn 2 cái thực phẩm này thôi các anh chị. Và câu chuyện giống hệt như vậy xảy ra. Không uống thuốc, không bổ sung dinh dưỡng gì hết, chỉ ăn 2 thực phẩm thôi. So that's why you have to start your kid young as possible. So let me try this. There's an old saying that says, dạy con thì dạy tuổi còn thơ. Nên là chúng ta phải bắt đầu càng sớm càng tốt, đúng không ạ? Mấy anh nào mà dám nói câu thứ gì mà về bị vợ đánh, đừng có trách em đó nha. So the old science is thinking about, get as many vitamins and minerals possible, then you're healthy. No, that's not true. More is not better. A balanced level of vitamins and minerals are better. Because if you, let's say for example, you take too much zinc, what you're gonna do is throw up. So you see, so that's why more is never better, but balance is better. Và với cái quan điểm dinh dưỡng trước đây ấy, thì mọi người có quan điểm là ăn càng nhiều dinh dưỡng thì càng tốt. Nhưng mà với quan điểm dinh dưỡng hiện đại ấy, thì đó chính là cân bằng mới là tốt. Ví dụ như nếu mà các anh chị mà uống hay là các anh chị đưa vào cơ thể của chúng ta nhiều kẽm quá ấy, chúng ta rất hay bị buồn nôn các anh chị. Thế nên là chúng ta hãy nhớ rằng là
Không phải là càng nhiều càng tốt mà phải là cân bằng mới là tốt các anh chị nhé. So I'm partial to this one just because I made it, the Kids Daily. Và đây là cái sản phẩm mà tôi tạo ra nó, Nutrilite cho trẻ em, đó là Kids cho trẻ em, Daily cho trẻ em. So it comes with 13 vitamins, 5 essential minerals, and 8 plant concentrate. Và ở trong cái sản phẩm này thì chúng ta một viên sẽ bao gồm 13 vitamin, 5 khoáng chất và 8 cái dưỡng chất từ thực vật. So you know that Nutrilite is all about our farm and plants that we grow. And so in 2014, Nutrilite scientists have published a global phyto report in 2014. And in that report, it says that no matter where you live, no matter how rich or poor you are, don't eat enough of fruits and vegetables. And if you do eat enough, you don't eat a variety of fruits and vegetables. That's why in this product, we want to make sure we have the 5-color story. Và chúng ta đều biết là Nutrilite chúng ta rất là mạnh ở trong các cái dưỡng chất thực vật và trang trại hữu cơ riêng, đúng không ạ? Thế nên là vào năm 2014, các nhà khoa học của Nutrilite đã đưa ra một cái báo cáo toàn cầu về cái tình trạng sử dụng và đầy đủ những cái loại dưỡng chất thực vật ở trong cơ thể, 5 màu sắc, đúng không ạ? Và cái báo cáo này cho thấy rằng là cho dù các anh chị ở bất kỳ quốc gia nào hay cho dù các anh chị giàu hay nghèo thì hầu như tất cả chúng ta đều không ăn đủ các cái loại dưỡng chất thực vật 5 màu sắc. Và nếu mà các anh chị có ăn đủ các cái thực phẩm đó cũng không đủ các cái loại để chúng ta bao gồm đủ cái số lượng 5 màu sắc của thực vật. Bởi vậy lý do tại sao là trong cái viên daily gọi để cho trẻ em này thì chúng ta sẽ có đủ cả 5 màu sắc từ thực vật. So let's talk about vitamin A. We know that vitamin A is good for our kids' eyes. But what you don't know is vitamin A is a fat soluble. That means if the body doesn't use the vitamin A, it stores in the liver. And in the long run, it will cause liver problems. So we took this opportunity to make sure we do still have the vitamin A so that they can quickly get that vitamin A, the body can quickly absorb the vitamin A. But we look towards the natural beta carotene, even though it's more expensive. But the beta carotene is safer to store. Và chúng ta sẽ bắt đầu bằng một cái loại vitamin rất là quan trọng, đó chính là vitamin A. Và các anh chị đều biết là vitamin A thì rất là tốt cho thị lực của con cái chúng ta, đúng không ạ? Nhưng mà vitamin A là một loại vitamin tan trong dầu. Và nếu mà chúng ta không sử dụng hết thì nó mà dư thừa thì chúng ta sẽ phải tích ở trong gan. Mà nếu tích lâu ngày thì nó sẽ tổn thương gan của chúng ta, đúng không ạ? Thế đấy là lý do tại sao mà trong cái sản phẩm Kids Daily này á, thì chúng ta có cái sản phẩm có vitamin A để cơ thể ngay lập tức hấp thụ để cung cấp cho thị lực. Nhưng trong đó cũng có thêm thành phần là beta carotene, là tiền tố A, đúng không ạ? Và tiền tố A này sẽ đảm bảo cái sự an toàn để duy trì và tích trữ ở trong cơ thể của con cái chúng ta, để khi mà nó cần nó sẽ được chuyển hóa thành vitamin A. Mặc dù đưa cái thành phần beta carotene này vào trong sản phẩm này sẽ đắt đỏ hơn rất là nhiều các anh chị. I'm gonna skip this. I'm gonna get back to it in a minute. But calcium, our kids are growing. They're growing every day, and they need calcium for their growing bones. Magnesium is actually, one mineral, but it does a lot. It's good for the nerve, it's good for the muscle, and heart is considered a muscle, so it's good for the heart as well. Và chúng ta tiếp đến cái thành phần ở trong cái viên này, đặc biệt đó là canxi, đúng không ạ? Bởi vì con cái chúng ta đã đang ở tuổi trưởng thành, đúng không ạ? Và liên tục phát triển nên là xương của con liên tục được dài ra. Nếu mà chúng ta thiếu đi cái thành phần canxi này sẽ ảnh hưởng rất lớn đến cái phát triển xương của con, đúng không ạ? Nên là trong cái viên này sẽ có canxi dành cho các con. Tiếp theo là magie là một cái khoáng chất, tuy rằng là cái nhu cầu nó không nhiều nhưng nó đóng rất là nhiều vai trò quan trọng đối với hệ thần kinh, đối với cơ, mà các anh chị biết là tim của chúng ta là cơ, đúng không ạ? Nên là nó sẽ rất là tốt cho tim mạch của chúng ta.
We also take this opportunity to add iodine into the kids daily. Iodine affects the thyroid. So if you lack iodine or somehow the hormone go whack, you're gonna have hypothyroidism or hyperthyroidism. And let me say the thing that it causes, the symptom. Hypothyroidism makes kids fat. Hyperthyroidism makes kids way too skinny. And their nerve, they're not gonna function right. So they'll be shaking all the time. And then they'll be cranky all the time. I'm sure you parents love when kids are cranky, right? Và một cái tiếp theo đó chính là iốt, đúng không ạ? Và các anh chị đều biết là iốt thì rất là quan trọng đối với tuyến giáp, đúng không ạ? Và nếu mà thiếu hụt iốt thì có thể gây ra cường giáp hoặc là suy giáp. Nếu mà cường giáp thì sẽ khiến con cái của chúng ta bị béo phì, tăng cân liên tục. Còn nếu mà suy giáp thì sẽ ảnh hưởng đến thần kinh của con cái chúng ta, và nó sẽ nói liên tục và nó sẽ không ngừng. Nên các anh chị không muốn con cái của chúng ta nó rất là tăng động như vậy, đúng không ạ? Nên là iốt rất là quan trọng đối với con trẻ của chúng ta. So I saved this for last because I learned something that I want to share with you. So vitamin K it's good because it helps calcium absorb in the body. So it's good for the joint. But that's just one thing. What I want to share with you is this. When a baby is born, you know, the nurse will like slap the baby so the baby can cry. And then they also give a baby injection. What is that injection? That injection is vitamin K. And the reason why they inject the baby, every baby that's born with vitamin K, is that to make sure the blood clots so the baby doesn't bleed out. Và cái vitamin cuối cùng mà tôi muốn chia sẻ với các anh chị ở đây là bởi vì nó rất là đặc biệt, đó chính là vitamin K. Vitamin K thì các anh chị đều biết là nó sẽ giúp chúng ta hấp thụ canxi vào, đúng không ạ? Để giúp cho sức khỏe xương khớp của con cái chúng ta. Nhưng mà có một cái điều đặc biệt là các anh chị đều biết là khi mà chúng ta sinh con mình ấy thì bác sĩ hay vỗ vào mông đứa bé để cho nó khóc, đúng không ạ? Có không ạ? Và các anh chị có biết là lúc mà vỗ vào mông đó là bác sĩ sẽ cùng một lúc tiêm một cái mũi tiêm, đó chính là vitamin K, để giúp cho con của chúng ta, rồi giúp cho nó chống đông máu, để giúp đỡ bị chảy máu, đúng không ạ, sau khi mà sinh. At this point, I also want to take this opportunity, you know, the three mascots, the three dancing mascots. I just want you to know that Amway invested money to do market research. And from there, you know, we created that and we found that kids like butterfly, ladybug, and the bee. Oh, why do I always forget Mr. B? The BB. So anyway, I just want you to know that Amway invested money in market research to, you know, to find out these three characters. But at the top there, you see the butterfly, and if you take a look at the Kids Daily, there's a butterfly logo on it. We are filing the patent right now so that no one can copy the butterfly. Và một điều mà đặc biệt ngoài những cái thành phần dinh dưỡng rất là đặc biệt này ra thì tôi muốn chia sẻ với các anh chị về vấn đề là marketing, đúng không ạ? Amway đã đầu tư rất lớn vào cái việc khảo sát và cái sở thích của trẻ nhỏ các anh chị. Và khảo sát đấy cho ra được là 3 cái loài vật mà trẻ em thích nhất, đó chính là bướm, ong và cái con bọ dừa cánh cứng đấy ạ. Thế nên là Amway đã thiết kế và in những cái con này trên các cái nhãn mác của mình và đã mua bản quyền. Và mặc dù là tốn rất nhiều tiền nhưng mà để giúp các anh chị cho bọn trẻ con nó thích thú với sản phẩm, đúng không ạ? Và là mua bản quyền không ai có thể copy được. Anh chị mua tay được to lên đúng không ạ? And what I love about Amway is we don't just make a product, we want to make sure we test it first before we give it to your kids. And so even though it was, you know, during COVID lockdown, we were able to test it out with 101 kids, testing the new chewable versus the old chewable. Và một điều nữa mà tôi rất là thích thú ở Amway đó chính là luôn luôn từng sản phẩm đều có thử nghiệm lâm sàng, đúng không ạ? Trước khi mà đưa ra thị trường để đến tay con cái của các anh chị. Thì trong cái năm 2020 là năm đưa ra cái sản phẩm này ấy, thì các anh chị biết là Covid, đúng không ạ?
là phong tỏa, nhưng mà chúng tôi vẫn làm một cái chương trình thử nghiệm sử dụng sản phẩm với hơn 100 trẻ em để xem rằng là cái sản phẩm cũ với cái sản phẩm mới này nó là điều gì khác biệt khiến cho trẻ em của chúng ta muốn sử dụng hơn, đúng không ạ? So the first, you know that kids doesn't like to taste, they don't like to take medicine, right? So we asked them, if you eat the new Kids Daily, how many percentage of the kid thinks it tastes like medicine? And only 26% said so, compared to 50% from the old. Và cái chỉ số đầu tiên mà chúng tôi hỏi các bạn nhỏ sau khi mà ăn thử cái sản phẩm mới, đúng không ạ? Thì đó chính là cái vị, xem là có bị giống thuốc không, bởi vì trẻ em rất là ghét uống thuốc, đúng không anh chị? Xem là cái viên mới này á, cái viên daily mới này nó có giống thuốc không, thì chỉ có 26% trẻ em trả lời là giống thuốc thôi các anh chị. Còn với viên cũ thì là 50%. Nên là cái viên này nó sẽ không giống thuốc lắm, đúng không ạ? Nên trẻ em sẽ rất là dễ là tiếp nhận. And we don't stop there, right? We test to see if does it smell good, does it taste good, and we found that 70%, that's a high number of kids, to say that the new product smell and taste good. Và một cái tiêu chí thứ hai mà chúng tôi thử nghiệm đó chính là cái sản phẩm daily mới này á, nó có ngon miệng không? Thì đến 70% các em trả lời là ngon miệng các anh chị. And I was talking to a pretty lady in red earlier, and she said she gave it to her kids, and they love it. You know, they ask for more. And this is true because when I first developed it, right, back in the 2000, when I first the initial prototype, I gave to my niece to taste it first, and I was worried that she might spit out or she doesn't, want it. But she chew and swallow, and then go, can I have some more? Và vừa nãy ở trong phòng Diamond thì tôi cũng có nói chuyện với một Diamond mặc áo một bộ váy màu đỏ rất là đẹp, đúng không ạ? Và chị có chia sẻ rằng là con của chị rất là thích cái sản phẩm mới này khi mà được trải nghiệm. Và khi mà tôi bắt đầu đưa ra những cái sản phẩm đầu tiên mà chưa đưa ra thị trường ấy, thì tôi có mang về cho cháu của mình uống ăn thử. Thì sau khi mà bạn ấy nhai và nuốt xong thì bạn ấy muốn đòi là cho cháu thêm nữa để cháu ăn. That's a product developer dreams come true when a kid say that. Và đấy chính là ước mơ trở thành hiện thực khi mà tôi thiết kế ra cái sản phẩm này, đó là các bạn nhỏ rất là yêu thích, đúng không ạ? So our next product is just as important, and that's the omega jelly. Omega jelly comes from fish oil, and you know how fish can smell, but fish oil smell even worse, right? But the DHA and the EPA from fish oil is good for the kid's brain and the kid's heart, so they need that. So this product has DHA, EPA, along with vitamin C and vitamin E. Và tiếp theo là đến cái sản phẩm omega 3. Và các anh chị đều biết là omega 3 thì đối với trẻ nhỏ thì quan trọng nhất đó chính là DHA và EPA, đúng không ạ? Nhưng mà khi mà chúng ta biết rằng là DHA và EPA mà từ cá thì nó sẽ rất là tanh, có đúng không ạ? Thế và đây là một cái sự đặc biệt của sản phẩm này khi mà thiết kế là có cả DHA và EPA tốt cho não bộ và tim mạch của trẻ, và cùng với vitamin E và vitamin C, nhưng mà cái mùi vị rất là đặc biệt. Thank you for reminding me. It is lemon flavor and is delicious. Và cái viên omega 3 này của chúng ta thì vị nó không hề tanh mà nó rất là ngon và thơm các anh chị nhá. And then I want to point out, come BB. I want to point out one thing first, and then we'll get to BB. The Friend of the Sea logo. This is the first time that Nutrilite have Friend of the Sea logo. It's headquartered in Milan, Italy. And what is important about it is they want to know, where do we get our fish? They want to know, do we treat the fishermen right? They want to know, are we killing off the fish population? All of that. And to get that register,
It's a great achievement. Và trước khi mà tôi nói chuyện với bạn BB này ấy, thì tôi chia sẻ với các anh chị về cái logo là bạn của biển. Các anh chị có nhìn thấy trên cái sản phẩm này không ạ? Đây là cái sản phẩm đầu tiên mà chúng ta có cái logo bạn của biển này, là một tổ chức từ Ý. Họ chứng nhận khi mà đạt được những cái tiêu chí, ví dụ như là chúng ta đánh bắt cá ở đâu, và chúng ta có đối xử tốt với các ngư dân ở cái vùng biển đấy hay không, đúng không ạ? Và chúng ta có tiêu diệt những cái loài cá khác không, đúng không ạ? Và vân vân, rất là nhiều tiêu chí mới có được cái logo này ở trên sản phẩm, rất là đáng quý các anh chị. So I know in Vietnam we have anchovy, but anchovy in Vietnam is like teeny tiny. I think my mom called it cá cơm. That's not what we're using. What we're using is a Peruvian anchovy, and that's what it looks like. Và đây là cái loài cá mà chúng ta dùng để lấy omega 3 để cung cấp trong cái sản phẩm này. Cái loài cá này ở Việt Nam cũng có nhưng nó rất nhỏ, gọi là cá cơm ấy ạ. Nhưng mà cái loài này là loài cá đặc biệt và nó màu xanh các anh chị. Và nó có rất nhiều omega 3, đó là DHA và EPA ở trong đó. So the source of fish, where is the fish from is important. Và cá này được khai thác từ đâu nó rất là quan trọng. So we are getting the fish is wild from the Pacific Ocean along the coast of Peru and Chile. Và chúng tôi khai thác cái loài cá này là cá ở gọi là hoang dã đúng không ạ? Ở cái vùng biển Peru và Chile. And Peru is where it's the most regulated fishing area in the whole world. Peru government makes sure that you follow all the guidelines. If the fish is not adult size, you cannot fish. Và ở Peru là một cái quốc gia mà có thể nói là thu hoạch cá nhiều nhất trên thế giới, và họ rất là chuyên nghiệp trong cái việc đánh bắt cá, và họ ra rất là nhiều những cái quy chuẩn khi mà đánh bắt cá, và họ còn quy định là cái cá này ở cái kích thước nào mới được đánh bắt cơ, các anh chị, không phải là được tùy tiện mà đánh bắt đâu ạ. So you know, when we talk about water current, right? We always think everything goes north to south. I mean, it makes sense, north to south. But that's not how the Earth gravity works. The water goes from the cold Antarctica up to the north. Và khi mà chúng ta nhìn vào cái cái quả cầu này ấy, thì chúng ta nghĩ rằng là dòng nước ấy nó sẽ chảy từ trên xuống dưới, đúng không ạ? Là từ Bắc đổ xuống Nam. Nhưng mà trên thực tế với cái lực hút của trái đất ấy, thì nước nó sẽ được chảy đưa từ cái vùng biển lạnh ở dưới Nam Cực này đưa lên phía trên, các anh chị. Nó chảy ngược lên phía trên. So we are upstream. All we doing is the fresh water from Antarctica go up here. That's where our fish is. And then the water current goes around, you know, it goes to Japan, where you don't want to go there. Và khi mà chúng ta khai thác cá ở cái vùng biển Peru này đang là cái vùng nước thượng nguồn, là nước sạch thượng nguồn, nên là cá của chúng ta không bị ô nhiễm. Và sau khi nó chảy qua cái vùng biển này, nó mới đi lên phía trên và chảy khắp thế giới và đến vùng biển Nhật Bản. Và các anh chị đều biết là vùng biển Nhật Bản thì là ô nhiễm như thế nào rồi, đúng không ạ? Well, thank you, BB. Can you find your way back? Và cảm ơn BB, bạn có tìm được đường về không? Okay. So remember, I said, you know, fish oil is not easy, and for kids to consume. So you see the scope that we have here. We're not drawing it just to, you know, make a beautiful slide presentation. What we do is we coat all these ingredients together. So we coat the EPA, vitamin C, and vitamin E. First we combine them and then we coat them. The technology is not owned by Amway. It's, you know, it's an outside, but it is patented. So people have to pay to get this coated technology. And because of that, we're able to make it taste delicious for your kids. Và các anh chị nhìn là trong cái viên omega 3 của chúng ta có thành phần từ dầu cá, EPA và DHA, có vitamin C, vitamin E, đúng không? Các anh chị nhìn thấy cái bức ảnh này có một cái vòng tròn ở bên ngoài không ạ? Có nhìn thấy một vòng tròn bên ngoài không ạ? Cái vòng tròn này không phải là để trang trí đâu các anh chị, mà tất cả những cái thành phần này có trong một viên dầu cá sẽ được phối hợp với nhau, nhưng mà chúng tôi dùng cái công nghệ là phủ và khử mùi các anh chị. Nghĩa là phủ, khi mà chúng tôi phối hợp với nhau và phủ và khử mùi từng cái thành phần một để giúp cho con cái của chúng ta ăn mà không cảm thấy bị mùi cá cũng như là bị đắng các anh chị.
I might sound like a broken record, but I want to repeat again. EPA for heart, DHA for brain. Vitamin C, as you know, is for immune support. But vitamin C also helps iron absorption. Vitamin C is good for collagen in our tissue. Vitamin E here is special. Special in that vitamin E is an antioxidant, but vitamin E is also good for cramps. So if you have kids that are in sports at school, you know, they do get cramped up, so that they need vitamin E as well. Và tôi muốn nói rõ hơn một chút về từng thành phần ở trong cái viên dầu cá này. EPA và DHA là giúp cho não bộ và tim mạch của chúng ta, của trẻ, đúng không ạ? Vitamin C thì tăng cường sức đề kháng, và đặc biệt là một thành phần rất là quan trọng để tạo ra collagen, đúng không ạ, trong cơ thể, cơ bắp của con trẻ của chúng ta. Và vitamin E ở đây ấy, là có cái khả năng là chống oxy hóa, và đặc biệt là khi mà bọn trẻ nó hay bị có chuột rút, đúng không ạ, mà bị bó cơ ấy ạ, thì vitamin E sẽ giúp giải quyết cái vấn đề này của trẻ em ạ. And as a product developer, I love the use of vitamin E because vitamin E is a natural preservative. It stops the fish oil from going rancid, from going sour. Và vitamin E là một cái thành phần dinh dưỡng, đó là chất bảo quản tự nhiên anh chị. Là khi mà trong cái sản phẩm này có dầu từ cá, đúng không ạ, thì nó rất là dễ bị oxy hóa. Nên là trong này có vitamin E sẽ giúp cho cái dầu cá của chúng ta nó được bảo toàn, nó không bị oxy hóa và không bị làm gây mùi hôi, mùi thối ở trong cái sản phẩm của chúng ta, bảo vệ sản phẩm của chúng ta tươi cho đến ngày mà sử dụng, đúng không? Up next is the kids' immunity. There's a new technology in this as well, and one of it is being fast melt, so melt quickly in your mouth. And also, what we wanted to do is, you know, when kids go to school, they might not have water with them, so they can drink with or without water. Và tiếp theo đó chính là sản phẩm lợi khuẩn dành cho trẻ em. Và một trong những cái điều đặc biệt trong cái sản phẩm này đó là cái công nghệ mà tan nhanh, đúng không ạ? Và cái sản phẩm này có thể giúp cho con chúng ta khi mà mang đi học ấy, kể cả có dùng với nước hoặc không với nước đều có thể sử dụng được, nên chị rất là tiện lợi. So we call this 4-in-1 because there's 4 ingredients in one perfect combination for immune health. I have to share with you this. So when COVID, you know, first started to happen, there's so many immune products just flooded the market, right? And in every immune product, there's vitamin C and zinc because those are the vitamin and the mineral that will help with immune health. I was worried a lot because there's so many products out there, and what if kids or even adults get zinc overdose? So here we make sure that we balance the level of vitamin C and zinc for immune health. Và đây là một cái sản phẩm mà tăng cường sức đề kháng với công thức 4 trong 1. Anh chị biết tại sao lại 4 trong 1 không ạ? Bởi vì là vào cái thời dịch Covid ý, thì nhu cầu tăng cường sức đề kháng rất là tăng, và có hàng trăm nghìn sản phẩm tăng cường sức đề kháng được tung ra thị trường. Nhưng mà hầu như những cái sản phẩm đấy chỉ có bao gồm vitamin C và zinc và là kẽm ạ, là hai cái thành phần rất là quan trọng để giúp tăng cường sức đề kháng. Nhưng mà chúng tôi là những nhà khoa học, là những người hiểu là nếu mà cái nồng độ kẽm mà dư thừa trong cơ thể ấy, nó sẽ rất nguy hiểm đến sức khỏe của trẻ em cũng như là người lớn. Nên là khi mà làm cái sản phẩm này ấy, chúng tôi luôn đảm bảo cái sự cân bằng giữa vitamin C và kẽm ở trong cái sản phẩm này để giúp tăng cường hệ miễn dịch, đặc biệt là cho trẻ em của chúng ta. And for vitamin D, you already know, vitamin D helps to absorb calcium for their growing bones. Vitamin D is good for their skin, and now it's even good for immune health as well, so we need to add that. And then the fourth is the probiotic. Và vitamin D thì chúng ta đều biết là vitamin D rất là quan trọng đối với việc hấp thu canxi, đúng không ạ? Và tốt cho xương của trẻ. Và vitamin D cũng đóng vai trò rất là quan trọng đối với làn da của trẻ. Và đặc biệt là vitamin D giúp tăng cường sức đề kháng rất là tuyệt vời. Và đấy là thành phần thứ 3. Và thành phần thứ 4 nữa đó chính là lợi khuẩn ở trong sản phẩm này. And probiotic, it means for life. You know, the microorganism
the bacteria in your gut health. And I have to say, when your gut is not happy, like when you have a stomach ache, when your kids have a stomach ache, then they won't be able to concentrate. And that's why we want to make sure that they have a good intestinal flora. Và lợi khuẩn thì không phải chỉ tốt cho cái sức đề kháng của trẻ đâu, mà nó giúp cho toàn bộ sức khỏe tổng thể của trẻ đều rất là quan trọng. Và các anh chị biết rằng khi mà con cái của chúng ta mà bị đau bụng ấy ạ, khó chịu ở đường ruột ý, thì bọn chúng sẽ không muốn làm cái gì cả, cũng không ăn được cái gì, đúng không ạ? Nên là trong cái sản phẩm này có đưa vào cái chủng lợi khuẩn rất là đặc biệt để giúp cho con cái của chúng ta luôn luôn có một cái hệ vi sinh đường ruột thật là khỏe mạnh. Probiotic, there's many probiotic out there, there's many strands. But because we are aiming at immune health for kids, we selected this strand because it's most studied, clinically studied for immune health. Và trong các cái loại lợi khuẩn các anh chị thì nó có vô vàn các cái chủng loài khác nhau. Thế nhưng mà ở trong sản phẩm này của chúng ta tập trung vào hệ miễn dịch, nên là chúng ta đã chọn cái loại chủng đặc biệt này để tăng cường hệ miễn dịch cho trẻ. Again, we don't just stop there, right? When we make a product, it has to carry meaning. It has to be good for your kid. And so the first thing is, sorry, I can't see this. The first thing is the Fast meal. Oh, the fast melt. Okay, I think I mentioned that before, where they can take it with or without water. But the second thing is the vitamin C. So vitamin C is very reactive. And when vitamin C reactive with probiotic, it will kill the probiotic. So it's very important that, you know, when we first make the product, the probiotic is there, but after, at the end of shelf life, the probiotic is supposed to still be there. So we need to do stability, right? We need to make sure it is stable. And so we use this coated technology where we coat the vitamin C. And another thing is vitamin C is very sour, very bitter. Your kid won't like that. So we coated the vitamin C. One thing is that so your kid doesn't taste the sourness and the bitterness, but it's also to protect the probiotics so that it can last throughout the shelf life. Và cái công nghệ đặc biệt đằng sau cái sản phẩm này đó là hai cái công nghệ. Một cái công nghệ đó là tan nhanh và không cần nước mà tôi đã chia sẻ với anh chị ngay từ ban đầu. Nhưng mà một cái công nghệ thứ hai rất là đặc biệt đó là công nghệ bao phủ vitamin C. Các anh chị có thấy đặc biệt không ạ? Bởi vì vitamin C là một loại vitamin nó rất là dễ phản ứng với những cái thành phần ở xung quanh nó, và đặc biệt là nó rất dễ là tiêu diệt những cái con lợi khuẩn này. Mà khi mà chúng ta uống lợi khuẩn ấy thì điều quan trọng là nó phải sống sót để đi vào tận cái thành ruột của chúng ta để bám và sống sót và sinh sôi nảy nở thì nó mới có tác dụng. Nên là vitamin C của chúng tôi đã sử dụng cái công nghệ bọc phủ đó là để nó không tác động và không giết hại các cái con lợi khuẩn. Đồng thời thì vitamin C nó cũng có vị đắng và vị chua, nên là khi bọc như vậy thì con cái của chúng ta ăn vào nó không cảm nhận được cái vị đắng và vị chua này, nó sẽ thấy rất là ngon miệng. And this is an actual testimonial from a woman in Canada. She said that when her kid's taking this, he doesn't get sick often. That means he goes to school. And when he goes to school, that means she can go to work and doesn't have to stay home and take care of him when he's sick. Và đây là chia sẻ của một cặp bố mẹ ở Canada sau khi mà trải nghiệm cái sản phẩm lợi khuẩn này á, 4 trong 1. Thì cô ấy có chia sẻ rằng là sau khi mà con của cô ấy sử dụng cái sản phẩm này ấy, thì bạn ấy không bị ốm. Nên là bạn ấy thường xuyên đến trường. Mà khi mà con cái của chúng ta thường xuyên đi học đầy đủ thì chúng ta không phải xin nghỉ để chăm con mình, đúng không ạ? Nên là công việc của chúng ta sẽ ngày càng tốt hơn, đúng không các anh chị? So I know we have many products out there. And so the Nutrilite team put together bundles to help you. You know, if you need eye vision, you have a vision bundle. You need gut health, there's a gut bundle. But my favorite bundle of all, and this is Dr. Sam's favorite too, is the 3PO Foundation. Và ở đây thì cái team Nutrilite đã giúp các anh chị kết hợp những cái sản phẩm này cho dành cho trẻ thành các cái bộ giải pháp khác nhau. Nếu mà các anh chị cần tốt cho thị lực của con thì cũng có một gói
tốt cho thị lực của con chúng ta, đúng không ạ? Nếu các anh muốn phát triển xương của chúng ta, con cái chúng ta thì cũng có một cái bộ sản phẩm như vậy, hay là hệ tiêu hóa của con. Nhưng mà trong tất cả những cái bộ giải pháp này thì cái bộ giải pháp mà tôi ưa thích nhất và cũng là bộ giải pháp mà Dr. Sam ưa thích nhất, đó chính là bộ giải pháp nền tảng cho con cái của chúng ta. What does it have? You know, it has a comprehensive multivitamin, multi-mineral with plant concentrate. And you remember the story. It doesn't take a lot, but we can totally change the future of our kids if they fill this nutrition gap that they have with our supplement. And then moving on is, you know, they're growing kids, their minds is growing. We need brain health for them. We need heart health for them. So that's why we turn to the omega-3 jelly. And then the protein powder, that's to build muscle, for them to grow. Và tại sao mà cái bộ này là cái bộ dinh dưỡng nền tảng cho trẻ mà là bộ tôi yêu thích nhất? Bởi vì đầu tiên đó là có cái sản phẩm là daily cho trẻ em, đúng không ạ? Và trong cái bộ sản phẩm này là đầy đủ các loại vitamin và khoáng chất cũng như là dưỡng chất thực vật thiết yếu cho trẻ em của chúng ta. Và các anh chị còn nhớ cái câu chuyện mà tôi chia sẻ với anh chị ban đầu không ạ? Tuy rằng là nó không nhiều, không tốn nhiều tiền, nhưng mà nó sẽ giúp con cái của chúng ta có một tương lai phát triển rất là trọn vẹn. Cái tiếp theo nữa là khi mà con cái của chúng ta trưởng thành ấy, thì trí não của con phát triển, trái tim của con phát triển, nên nó cần đến omega 3, đúng không ạ? DHA và EPA. Thì chúng ta cần cái sản phẩm này để bổ sung cho con mình. Và tiếp theo nữa đó chính là sản phẩm protein, là chất đạm dành cho con của chúng ta để con chúng ta phát triển cơ bắp và trưởng thành và cao lớn lên, đúng không ạ? Đấy chính là lý do tại sao mà cái bộ nền tảng này cực kỳ quan trọng đối với tất cả con trẻ của chúng ta. So I'd like to leave you with my own personal story. It's a Cinderella story, actually. I started out in the business since 1997, so you can sort of guess how old I am. Back then, you know, I worked for a small company, but all of my friends at the time, we always dream of going to the Amway Castle and make Nutrilite product. Và tôi muốn chia sẻ với các anh chị một ước mơ của tôi, hay có thể gọi là ước mơ của một nàng lọ lem, đúng không ạ? Bởi vì tôi bắt đầu cái sự nghiệp của mình vào năm 1997. Các anh chị có thể đoán được là tôi năm nay bao nhiêu tuổi, đúng không ạ? Và khi đó thì tôi đang làm trong một cái công ty nhỏ về cũng là phát triển những cái sản phẩm về dinh dưỡng. Và ước mơ của tôi cũng như là của tất cả những người bạn của tôi làm trong cái ngành này ấy, đó là được bước chân vào cái lâu đài của Amway để được làm việc trong cái lâu đài đó để phát triển cái ước mơ của mình. And the reason why we want to come and make Nutrilite product is because, you know, the Nutrilite legacy that Carl Renberg left, that plant nutrient connect to healthy living. Và tại sao mà chúng tôi luôn luôn ước mơ được làm ở cái lâu đài Amway? Bởi vì ở trong lâu đài đó có Nutrilite, đúng không ạ? Có một di sản mà ngài Carl Renberg để lại, đó chính là cái sự phối hợp giữa dưỡng chất thực vật và lối sống lành mạnh để chúng ta có một sức khỏe toàn diện. So in 2012, I was recruited and I joined Amway. And what is wonderful about it, and I've been saying all this thing tonight, is that Amway invests money in the top ingredient, you know, the cream of the crop ingredient. Amway invests money in clinical. Amway invests money in market research. Amway invests money in sensory. Does the product taste good? Will people like it? Và tôi cũng chia sẻ với anh chị là cái lý do vào năm 2012 khi mà ước mơ của tôi trở thành hiện thực là được Amway tuyển dụng làm ở trong cái phòng lab của Nutrilite. Và các anh chị biết khi mà tôi bước chân vào thì tôi biết được rằng là Amway đầu tư rất nhiều tiền vào các cái, thứ nhất là mua những cái công thức sản phẩm hàng đầu, luôn luôn là đi đầu trên thế giới, mang về cho chúng tôi để chúng tôi thiết kế sản phẩm. Tiếp theo là đầu tư vào những cái nguồn nguyên liệu gọi là tối ưu nhất, rồi là đầu tư vào kế hoạch marketing để làm sao mà sản phẩm được người tiêu dùng yêu thích, và đặc biệt là đầu tư vào kiểm nghiệm lâm sàng và mùi vị của sản phẩm để làm sao cho khách hàng yêu thích sử dụng. Rất nhiều tiền như thế này.
So we do hope that you as parents are pleased with the Nutrilite Kids products and that your kids will enjoy them too. Và tôi rất là hy vọng rằng tất cả các anh chị là bố mẹ ở đây rất là trân trọng những cái dòng sản phẩm Nutrilite cho trẻ em mà chúng tôi mang đến, và hy vọng rằng tất cả con cái của các anh chị rất là yêu thích cái dòng sản phẩm này, đúng không ạ? Thank you very much, and thank you, Jihin, for translating. I can never say what she said in Vietnamese. Và cảm ơn tất cả các anh chị đã có mặt buổi tối ngày hôm nay, và cảm ơn Hiền đã đồng hành cùng cô trong cái chương trình này ạ. Cảm ơn các anh chị. Xin một tràng pháo tay cho bộ